Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, hạo nhiên chính khí của tòa thiên hạ này phát sinh do cộng hưởng với những lời nói của Lý Bảo Bình đã khiến Tôn Âm Thần vô cùng vật vã. Tuy nhiên, thiên địa dị tượng lần này lại vô tình mở ra phó bản áo cưới nữ quỷ. Sau khi nghỉ ngơi, nhóm người Trần Bình An tiếp tục lên đường. Cũng trong lúc này, một nhóm đạo sĩ xuất hiện từ phía nam, dẫn đầu là một lão đạo sĩ già nua, mắt mù, lưng đeo kiếm gỗ đào, hông đeo chuỗi lục lạc bạc, chân đi giày cỏ. Theo sau lão là một thiếu niên chân thọt hiền lành, vác chiếc phướn gọi hồn cũ nát, viết dòng chữ mờ nhạt, hàng yêu bắt quỷ, trừ ma vệ đạo, và một tiểu cô nương khoảng chừng 7-8 tuổi tên là Tử Nhi. Lúc này, lão đạo sĩ bất ngờ phát hiện yêu khí bốc lên ngùn ngụt gần đền Giang Thần sông Tú Hoa. Bởi thế, lão ta liền nổi lòng tham muốn kiếm trác, bỏ ngoài tai lời can ngăn của đệ tử về thất bại thảm hại lần trước ở núi Tam Chi. Lão quát lớn, ngựa phải ăn cỏ ban đêm thì mới mập lên, 4 chữ trừ ma vệ đạo viết trên phướn gọi hồn đâu phải chỉ để người khác xem. Hai đứa nhóc sợ hãi không muốn đi thì lập tức bị lão ta dùng biện pháp mạnh. Lão thẳng tay nhéo tím tay Tiểu Nhi vì dám lên tiếng phản bác, đồng thời dùng tiếng chuỗi lục lạc để trấn áp thiếu niên chân thọt, khiến cậu nhóc hộc cả tiết canh. Để đổi lấy sự yên ổn cho sư huynh, Tiểu Nhi phải hứa cung cấp thêm một cân suối bùa làm từ chính tinh huyết của mình cho sư phụ. Sau đó, lão đạo sĩ lấy ra chiếc la bàn gỗ điên đảo, kim đỏ phát sáng vàng, lão lẩm bẩm đầy vẻ thần bí. Điên điên đảo, 24 núi có núi vàng núi bạc, đảo đảo điên, 24 núi có đầm sông hang hổ. Đúng lúc này, nhóm người Trần Bình An đi tới, lão đạo sĩ lập tức xem họ như món thịt béo, dù Tử Nhi đã nhắc nhở lão rằng trong họ không giống người có tiền. Thế nhưng, lão vẫn chặn đường, sau đó tỏ ra vẻ thần bí rồi lớn tiếng nói, nếu bần đạo không nhìn sai, chuyến này chư vị đi xa đã từng gặp phải một thảm họa, kế tiếp các ngươi sẽ còn gặp một tai họa nữa, vượt qua cửa ải này mới có hậu phúc thật sự. Cảm thấy chưa đủ thuyết phục, lão còn khoe khoang về thần thông tâm nhãn mở rộng, trời đất sáng trong của đạo môn. Lúc bấy giờ, Lý Huệ suýt nữa buột miệng châm chọc. Không phải đạo sĩ ông là người mù à, làm sao nhìn được cái này cái kia? Nhưng nhớ lại bài học cuộc sống trên thuyền sông Tú Hoa, cậu nhóc lập tức che miệng, kiên quyết không gây thêm rắc rối. Còn Lâm Thủ Nhất, thiếu niên chỉ lạnh lùng đáp, thánh nhân nho môn có dạy, bèo nước gặp nhau, không nói những chuyện kỳ quái. Bị vạch trần, lão đạo sĩ hơi kinh ngạc rồi nhanh chóng thở dài, lão ra vẻ cao nhân bất đắc dĩ rồi lên tiếng nói. Bỏ đi, Phật gia không độ kẻ vô duyên, đạo môn cũng không cứu kẻ mê muội. Dứt lời, lão giả bộ dặn dò, nếu gặp nạn cứ kêu lớn để lão cứu, rồi nghiêng người nhường đường. Trần Bình An vẫn lịch sự cảm ơn rồi tiếp tục lên đường. Lý Bảo Bình vẫy tay chào tạm biệt tiểu cô nương, Tiểu Nhi, rồi cũng bám theo tiểu sư thúc đi về phía trước. Đợi nhóm trẻ đi khuất, lão đạo sĩ mới lộ ra bộ mặt thật. Lão ta lẩm bẩm chửi đồng, người đại ly nếu là vọng phu thô tục hoặc dân chúng vô tri, bần đạo thử trăm lần đều không sai. Sao hôm nay lại mất tác dụng rồi, thật là xui xẻo. Đúng lúc này, khí hậu núi sông đột ngột thay đổi, sương mù dày đặc xuất hiện, lão đạo sĩ bấm ngón tay mừng rỡ vì rắn đã rời hang, con mồi lớn đã xuất hiện. Tiểu cô nương Tử Nhi dù mặt tái nhợt, vẫn lấy ra con dao bạc dài hơn 1 tấc, sức khoát rạch vào cánh tay, huyết sắc tuôn trào. Lão đạo sĩ nhanh chóng dùng ngón tay chầm lấy tinh huyết để vẽ bùa lên lòng bàn tay, miệng cười ha hả để vẻ đắc ý. Cách hai thầy trò lão đạo sĩ chừng 1 dặm, Trần Bình An đột ngột dừng bước, giơ cao dao chẻ củi ra hiệu cho 3 người phía sau cảnh giác cao độ. Từ sâu trong rừng rậm, thiếu niên chân thỏ của nhóm đạo sĩ bất ngờ nhảy ra như một con vượn hoang, sáng vẻ hốt hoảng cùng cực. Cậu ta gắng sức rung phướn gọi hồn, định chạy ngược về phía sư phụ để hội họp, nhưng ngay khi quay đầu và nhìn thấy nhóm Trần Bình An đang chắn đường, cậu ta khựng lại, mồ hôi đầm đìa, vẻ mặt đầy vẻ đấu tranh nội tâm. Cuối cùng, cậu nhóc cắn răng thay đổi ý định, quyết định đi đường vòng rút lui, chạy thục mạng xuống núi để dẫn dụ mối nguy hiểm đi hướng khác, đồng thời vội vã ra hiệu xua tay bảo nhóm Trần Bình An mau chạy đi. Lý Hoài trợn mắt, há mồm kinh ngạc, hắn đang làm gì vậy? Lâm Thủ Nhất nhíu mày, cảm nhận được luồng khí lạnh lẽo thì lên tiếng đáp, chắc là có quỷ quái đang đuổi theo hắn, ta cảm giác được có khí tức âm tà. Lời vừa dứt, một bóng đen mang theo khói mù cuồn cuộn xuất hiện. Thoáng dừng lại, quan sát nhóm Trần Bình An, nhưng rồi quyết định tiếp tục truy đuổi thiếu niên chân thọt. Trần Bình An lập tức bảo Lâm Thủ Nhất hỏi ý kiến âm thần. Âm thần từ trong bóng tối truyền âm lại, giọng điệu nghiêm nghị cảnh báo, cứ tiếp tục đi tới, không nên ở lại, ta sẽ tùy cơ ứng biến. Nhưng nhớ kỹ, ta chỉ hộ tống các người đến biên cảnh Đại Ly, mục đích chuyến này là đi xa nhập học, chứ không phải làm đại thiện nhân, bắt yêu trừ ma, đừng chủ động gây chuyện thị phi. Trần Bình An gật đầu, đáp lại đầy quả quyết, nói với âm thần tiền bối, chúng ta sẽ xem tình hình mà hành động, giúp được thì giúp, không thì không cưỡng cầu. Hắn quay sang dặn dò Lâm Thủ Nhất chuẩn bị sẵn 3 lá bùa, bùa nước bàn Trung Châu, bùa lửa hỏa vũ, bùa núi ngũ nhạc phá trướng và đi trước dẫn đường, còn mình bọc hậu. Lúc này đây, một đám âm binh đã xuất hiện bao vây khiến lão đạo sĩ phải lập tức hành động. Tiếng sấm rền vang ầm ầm, lòng bàn tay lão tỏa ra ánh sáng vàng rực rỡ, mỗi nếp bùa chú như sống dậy, hóa thành lưới điện quét ngang màn mưa. Đám âm binh quỷ tốt vừa chạm phải ánh sáng vàng, liền kêu gào thảm thiết, thân xác tan biến thành những luồng khói xám, bị hút thẳng vào chiếc phướn gọi hồn cũ nát như một món công đức vô lượng dâng tận miệng. Thấy vậy, lão cười lớn nói, âm vật nhỏ bé sinh ra từ xương khô cũng dám thò đầu ra trước mặt bần đạo. Tới, cứ việc tới, toàn bộ hóa thành công đức vô lượng của bần đạo. Nhưng nụ cười chưa kịp tắt, tiểu cô nương Tử Nhi bỗng run rẩy chỉ về phía sau. Sư phụ, phía sau có rất nhiều đèn lồng treo lên, trùng quấy thực sự đã lộ diện.
Từ phía bắc rừng núi, hàng ngàn chiếc đèn lồng giấy trắng đồng loạt thắp sáng, uốn lượn như một con rồng lửa khổng lồ dài ngàn trượng, chậm rãi trườn qua màn đêm. Một nữ quỷ mặc áo cưới đỏ tươi, tay cầm chiếc ô giấy dầu khoan thai bước ra từ bóng tối, môi cô ta mím chặt, không hề mấp máy, nhưng giọng nói âm trầm, lạnh lẽo như băng lại vang lên rõ mồn một bên tai ba thầy trò. Vị đạo trưởng này cứ tiếp tục vẽ bùa, vẽ đầy cả người cũng không sao, thiếp thân có thể chờ. Sau đó, thiếp thân sẽ mời ba vị đến phủ làm khách, tự mình giúp ba vị rửa mặt, rút gân, đục tim. Trở lại với nhóm người Trần Bình An, sau một hồi di chuyển, mọi người nhận ra mình đã bị mắc kẹt. Mặc dù cố gắng đi tiếp, nhưng khung cảnh xung quanh vẫn không thay đổi, con đường dưới chân như kéo dài vô tận. Ngay lập tức, âm thần liền cho họ biết nữ quỷ này không phải quỷ thường, mà đã chiếm cứ địa bàn như một vị thần núi sông chính thức, lại còn kiêm nhiệm chức Hà Bà, pháp lực vô cùng cao cường. Ngay từ đầu, con đường dưới chân các ngươi đã bị nữ quỷ kia thi triển pháp thuật, đi trên đường xuống suối vàng do cô ta âm thầm bố trí. Bất lực, cả nhóm bị dồn đến trước một tòa phủ đệ treo 4 chữ Tú Thủy Cao Phong trên tấm biển vàng chói lọi. Nữ quỷ áo cưới chậm rãi tiến đến, tay trái cầm ô giấy dầu, tay phải kéo lên một cái chân của lão đạo sĩ mù, quăng mạnh hắn xuống trước mặt đám trẻ như ném một bao tải rác. Sau đó, cô ta mỉm cười, ánh mắt quét qua ba đứa trẻ đeo hòm sách, thanh âm quỷ dị vang lên nói: 1, 2, 3, có 3 người đọc sách, rốt cuộc vị nào là quân tử Nho môn? Lời vừa dứt, nữ quỷ lập tức lại gần nhóm người Trần Bình An đang bị đám âm binh khống chế. Đến đây thì cũng hết tập 8 Kiếm Live phần 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.